Đây là cái công viên lớn nhất ở Cali. Có cái hồ và có những con vịt trời rất là đẹp. Đây, cái hồ đây rất là đẹp. Đây là đàn vịt trời. Cái con này nó rất là dạng, những con vịt trời ở đây. Rất là dạng dĩ, mấy con chim ở đây nó dạng liệu lắm. Nhảy xuống nước rồi, nhảy xuống nước đi. Lắc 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 cái đít. Còn đây là một cái đàn gà. Dễ thương quá. Vịt con hả? À, con này con vịt luôn. Nhảy xuống nước. Vui quá ha.